Ây da, bây giờ còn mặt mũi nào dám đi nhờ Võ Tòng. Con rể tới đây lại cho Tiểu Bằng một trận đòn nữa thôi. Đại ca, thằng rể thứ ba có khả năng đó không? Nó có thể giúp Tiểu Bằng lấy lại công bằng không? Nếu không thì chịu thua à? Bị đánh tơi tả thế cơ mà. Võ Tòng vừa tới, giọng điệu lạnh lùng. Cha vợ à, Tiểu Hồng không thể đóng cửa hàng. Những ngày này học sinh chuẩn bị đi học, một ngày có vài trăm tệ thu nhập. Không thể để vài trăm tệ thu nhập mất đi. Khó khăn lắm mới kinh doanh được, cửa hàng lại đóng cửa. Mẹ vợ Triệu Tú Tú vội kéo tay con rể, lau một cái mặt khóc. Võ Tòng, con đi nói với Tiểu Hồng, đừng để nó đến, để nó yên tâm mở cửa hàng. Bố anh không nghe tôi khuyên, hôm qua cũng vội vàng chạy xuống gọi Tiểu Hồng, gọi lên làm gì được nữa. Chuyện Tiểu Bằng xong rồi, tiền thua sao lấy lại được nữa. Cái gì? Tiểu Bằng thua tiền à? Mẹ vợ nói nó thua bao nhiêu tiền? Nó nói nó thua hết 800 tệ rồi. Nó từ cửa hàng quần áo đi thẳng đến Đinh Trang. Ai biết trên người nó mang bao nhiêu tiền. Đinh Trang, ở Đinh Trang có người thân của nhà mình. Chú của ông ấy mất rồi. Tiểu Bằng giúp việc tang lễ. Ai ngờ nó thua tiền rồi còn bị đánh thành như vậy. Võ Tòng trong lòng thầm nghĩ, sao không chặt ngón tay hắn? Những lời này không nên nói ra trước mặt cha mẹ vợ. Khi con rể, tai nghe thấy tiếng thở dài của cha vợ, nói về tình hình hôm qua. Mắt thấy Tiểu Bằng nằm trên giường, mặt sưng vù, mắt nhắm thành một khe hẹp không mở ra được. Tam tỷ phu đến rồi. Tiểu Bằng giả vờ ngủ không để ý người ta. Bố vợ ở Đinh Trang có họ hàng. Cụ thể là ai? Ông già của Đinh Hướng ở Đinh Trang là chú ruột của tôi. Cha mẹ vợ, con sẽ đến Đinh Trang một chuyến. Con sẽ điều tra rõ sự việc này. Nhưng cửa hàng quần áo của Tiểu Hồng không thể đóng cửa. Cô ấy không thể lên đây chăm sóc Tiểu Bằng. Điều này cha phải hiểu. Đừng than trách con dâu nữa. Việc kiếm tiền cũng quan trọng. Vài câu nói giọng lạnh lùng, ý nghĩa không thể nghi ngờ. Đừng làm phiền con dâu buôn bán. Không nghe con rể sắp xếp, chuyện này con rể cũng không can thiệp nữa. Lý Bằng, mày dám thua 800 đồng. Mày còn muốn Tiểu Hồng lên đây chăm sóc mày nữa à? Mày chờ đó đi. Nói xong lời này, Võ Tòng quay người ra khỏi nhà, rời khỏi sân. Tôi biết chuyện này lại khiến Võ Tòng tức giận rồi. Các anh coi con rể không thèm nhìn Tiểu Bằng, không hỏi thăm một câu đã bỏ đi mất rồi. Nói cái rắm, hắn không đánh Tiểu Bằng một trận đã tốt lắm rồi. Cha ơi, Tam tỷ phu sẽ dạy dỗ chúng nó thôi. Tam tỷ phu nếu đã ra tay thì không sợ ai cả. Tiểu Hồng thật không về à? Mày im miệng đi. Tiểu Hồng về làm gì? Để con dâu biết mày thua 800 tệ à? Tao hôm qua biết mày lấy tiền hàng đi cờ bạc. Tao xuống gọi Tiểu Hồng cho mày không? Mày, con dâu tức không chịu nổi đâu. Khi Lý Bằng rời cửa hàng ở thị trấn, trên người cậu mang theo hơn 800 tệ tiền hàng. Tiểu Hồng sắp xếp cho cậu mang về giao cho cha mẹ chồng. Hai ông bà cần có khoản tiền dự trữ. Võ Tòng lái xe chạy suốt buổi. Anh ấy cảm thấy có người đứng sau chủ mưu sự việc này. Có người đang điều khiển một số tình huống. Hiện tại tôi chưa thể suy luận ra mối dây kết nối ở đâu. Chú họ à, em vợ tôi hôm qua bị đánh tại sân nhà chú. Tôi nghe nói ông trưởng làng hôm qua cũng bị đánh. Tôi muốn biết chuyện gì xảy ra. Lý Bằng bị đánh sáng hôm qua. Ông trưởng làng tìm Đinh Phát để nói chuyện lý lẽ, nói chuyện không đúng chỗ. Ông trưởng làng cũng bị đánh. Người đánh Lý Bằng cũng là anh em Đinh Phát à? Họ có mấy người, không phải anh em Đinh Phát, là nhóm chơi cờ bạc, họ do Đinh Phát dẫn đến. Ông trưởng làng vì chuyện này mà cãi nhau với Đinh Phát. Hiểu rồi, nhà ai có chuyện gì, dù là chuyện vui hay chuyện buồn, bọn chúng đều đến. Đưa một nhóm chuyên chơi cờ bạc đến chơi 3 ngày, lấy hết tiền rồi bỏ chạy. Chú họ, ông trưởng làng thế nào? Bị 5 anh em Đinh Phát đánh cho mũi sưng mắt đen, cũng nằm trên giường. Nếu muốn gặp ông ấy, tôi sẽ sai người đi gọi ông ấy đến. Được, gọi ông trưởng làng đến. Tôi muốn trực tiếp nói chuyện với ông ấy. Sau 10 đến 15 phút, ông trưởng làng Đinh đã đến, kể lại sự việc một lần nữa. Họ đưa nhóm người chơi sóc đĩa từ ngoài vào làm cái. Ăn sạch tiền của gia đình tính trồng dưa ở làng chúng tôi, ăn hơn 10.000 tệ. Tôi đến tìm Đinh Phát để phân xử. Tôi nói không lại họ, bị đánh một trận. Họ coi thường tôi thế đấy. Hơn 10.000 tệ, đó là tiền cọc mà tôi đưa cho mọi người mua hạt dưa đen, là tiền mồ hôi xương máu của mọi người. Võ Tòng, tôi cũng hiểu một chút. Có vẻ như có người đang nhắm vào anh. Trước mặt lấy đi một khoản tiền lớn của mọi người, sau lưng lại có người thu hạt dưa đen, giá cao hơn anh 20 xu. Võ Tòng trợn tròn mắt. Một số tình huống rõ ràng hơn, nối liền mối dây. Phía sau những chuyện này, có người muốn can dự vào buôn bán hạt dưa đen của anh. Trên đường về, Võ Tòng suy nghĩ một chút, cảm thấy kẻ gây rối rất có thể chính là Nhạc Sinh Long. Võ Tòng, vừa nãy anh không ở đây. Đại biểu ca tới báo tăng nói gì cả mất rồi. Kim Liên lấy sổ phùng điếu ra cho Võ Tòng xem. 10 năm trước thưởng cùng 8 cái màn thầu. 5 năm trước là 8 cái màn thầu là 2 tệ. Bây giờ phải làm sao? Người ở Lương Sơn Bạc không còn cúng màn thầu theo lễ nữa, chỉ còn cúng 10 tệ. Chính xác vậy. Ai cũng mang theo màn thầu, cả năm ăn không hết. Liên, em không biết gì cả của anh à? Không biết.
Khi cô ấy lấy chồng thì mẹ chồng đã mất rồi. Gia cảnh nghèo khó. Họ hàng không mấy khi liên lạc, dù sao anh vẫn phải đi một chuyến. Chuyện Lý Bằng bị đánh. Chưa nói với vợ. Vài ngày nữa là đám tang gì cả. Võ Tổng bỗng nghĩ tới, nhóm người đánh Tiểu Bằng có phải cũng sẽ có mặt lúc đó không? Võ Tổng, chúng ta đã 4-5 năm không gặp rồi. Tết năm ngoái cậu cũng không đến, đó là lỗi của tôi đã từng là lưu manh, dù sao gì tôi cũng ở đây. Trong dịp Tết nên đến chúc mừng. Võ Tổng đưa 500 tệ cho anh họ lớn. Lúc tôi 12 tuổi, mẹ tôi qua đời, bố tôi và hai chị em tôi mượn của dì 100 tệ. Bây giờ dì tôi đã mất. 100 tệ 10 năm trước tương đương 500 tệ bây giờ. Điều ca à, Võ Tổng đưa tiền cho anh họ. Trả lại 500 tệ, Võ Tổng, gia cảnh nhà cậu bây giờ tốt hơn nhỉ? Nhà anh họ cách nhà Võ Tổng 80 dặm, cách một huyện. Họ không rõ sự thay đổi của Lương Sơn Bạc bây giờ. Tốt hơn một chút, làm đào giếng nước máy, có nước tưới ruộng, không còn phải lệ thuộc vào trời. Ồ tốt quá. Thế thì rất tốt, anh sẽ giữ lấy số tiền này trước. Nói với dì cả của cậu, nói rằng nhà của Võ Tổng đã trả lại tiền xong rồi. Đúng rồi, anh họ, chiếc xe tải đậu trước kia là của người thân nào nhà mình vậy? Khi vào cửa, Võ Tổng nhìn thấy một chiếc xe tải trắng đậu trước sân. Là nhóm người do trưởng làng dẫn đến để tạo vui. Biết thổi kèn, mời đến cho mình có bầu không khí. Nhóm người do trưởng làng dẫn đến à? Ở Đinh Trang, Đinh trưởng làng đã nói, nhóm người đánh người đó đến bằng xe tải. Có phải thật là cùng nhóm người không?